Gina xin chào các bạn yêu thích truyện đã quay trở lại với kênh Gina kể chuyện trong chương trình kể chuyện đêm khuya quen thuộc. Đêm nay, Gina muốn mời các bạn cùng lắng nghe một câu chuyện ngôn tình xuyên sách vừa lãng mạn, vừa có chút éo le, kịch tính mang tên Yêu Anh Dù Chỉ Là Nữ Phụ. Bạn đã bao giờ tưởng tượng nếu một ngày bạn phát hiện ra mình chỉ là một nhân vật phụ mờ nhạt trong một cuốn tiểu thuyết, với số phận đã được định sẵn là bi kịch, là phải làm nền cho tình yêu của người khác, bạn sẽ làm gì? Liệu bạn sẽ chấp nhận vai diễn đó hay tìm mọi cách để trốn chạy, để viết lại cuộc đời mình? Nhân vật chính của chúng ta đêm nay, Trình Tư Nghiên, đã phải đối mặt với sự thật nghiệt ngã đó. Cô biết mình chỉ là nữ phụ và hạnh phúc bên người đàn ông cô yêu, Quý Thanh Diễn, sẽ tan biến khi nữ chính thực sự quay về. Để bảo toàn mạng sống, cô buộc phải dựng lên một màn kịch, bỏ trốn biệt tích suốt 5 năm. Nhưng liệu trốn chạy có phải là kết thúc? Điều gì sẽ xảy ra khi định mệnh lại đưa đẩy cô quay trở về nơi xưa, mang theo một bí mật không thể ngờ tới? Mối tình với nam chính liệu có thể nhen nhóm lại giữa những âm mưu và sự thật phũ phàng về thế giới tiểu thuyết? Đây là tập 1 của câu chuyện. Mời các bạn hãy cùng Gina pha một tách trà ấm, tìm một góc nhỏ yên tĩnh và bắt đầu lắng nghe những diễn biến đầu tiên đầy bất ngờ của Yêu Anh Dù Chỉ Là Nữ Phụ nhé. Chương 1, cuộc đào thoát bất đắc dĩ. Đêm nay, Quý Thanh Diễn dường như có chút khác lạ, trạng thái của anh vô cùng mãnh liệt. Hơi thở nóng rực phả bên tai tôi, vòng tay siết chặt lấy cơ thể tôi như thể muốn hòa tan cả máu thịt này vào làm một với anh. Trình Tư Nghiên, giọng anh trầm khàn vang lên bên tai. Nhìn anh. Ngón tay thon dài của anh nhẹ nhàng nâng cằm tôi lên, buộc tôi phải đối diện với đôi mắt sâu thẳm, cuốn hút đang nhìn mình chăm chú. Thật ra thì, bình thường tôi luôn tỏ ra rất chuyên nghiệp trong những tình huống thế này. Tôi hiểu rõ vị trí của mình, hiểu rõ giới hạn của mối quan hệ giữa chúng tôi. Nhưng đêm nay, tâm trạng tôi thực sự hỗn loạn, không cách nào tập trung được. Bởi vì giọng nói điện tử khô khốc của hệ thống trong đầu tôi đang vang lên dồn dập, điên cuồng thúc giục. Ký chủ, cô phải chạy trốn ngay lập tức, nếu không, cô sẽ chết đó. Sáng sớm mai Kiều Gia Gia sẽ đáp chuyến bay trở về. Nếu cô ta mở cửa phòng này và phát hiện cô ở đây, chắc chắn cô ta sẽ đi tìm Quý lão gia để tố cáo. Đến lúc đó, với tính cách của ông ấy, cô chỉ có con đường chết. Lời cảnh báo của hệ thống như một gáo nước lạnh dội thẳng vào tâm trí đang mơ màng của tôi. Kiều Gia Gia cái tên như một lời nguyền định sẵn cho số phận của tôi. Cô ấy là nữ chính, còn tôi chỉ là một nữ phụ làm nền cho tình yêu của họ. Sự trở về của cô ấy đồng nghĩa với việc thời gian của tôi bên cạnh Quý Thanh Diễn đã kết thúc. Vì vậy, lần đầu tiên trong suốt thời gian qua, tôi đã làm một điều chưa từng có tiền lệ, đẩy Quý Thanh Diễn ra giữa lúc hơi thở cả hai còn đang quấn quýt nồng nàn. Anh nhìn tôi bằng ánh mắt kinh ngạc, sự ngỡ ngàng hiện rõ trên khuôn mặt điển trai hoàn hảo. Dưới cái nhìn đầy bất ngờ đó, tôi vội vàng thu dọn bản thân, nhanh chóng mặc lại quần áo, đeo chiếc túi xách nhỏ của mình lên vai. Trước khi rời đi, tôi cố nén lại sự hỗn loạn trong lòng, để lại một câu nói mà chính tôi cũng không tin nổi. Chúng ta kết thúc đi. Tôi thấy đôi đồng tử của anh co lại trong giây lát. Tôi hít một hơi thật sâu, cố gắng để giọng nói bình tĩnh hơn, dù trái tim đang đập loạn xạ. Em bị ung thư, giai đoạn cuối rồi, không còn cứu chữa được nữa. Vĩnh biệt. Nói xong câu đó, tôi không dám nhìn vào mắt anh thêm một giây nào nữa. Tôi quay người, lao ra khỏi cửa, dùng tốc độ nhanh nhất trong đời mình chạy về phía thang máy, nhấn nút liên tục như thể sợ rằng chỉ chậm một giây thôi là sẽ bị bắt lại. Khi cánh cửa thang máy khép lại, hình ảnh cuối cùng tôi nhìn thấy là bóng dáng sững sờ, đầy hoang mang của Quý Thanh Diễn. Tôi nghĩ, chắc hẳn lúc đó anh ấy đã sốc đến mức không thể tin nổi. Anh ấy có lẽ đã nghĩ đến hàng vạn lý do, nhưng tuyệt đối không thể ngờ rằng con cừu nhỏ luôn ngoan ngoãn, nghe lời như tôi lại đột ngột làm ra một chuyện động trời như vậy, lại còn dùng một lý do hoang đường đến thế. Chân trước tôi vừa về đến căn hộ nhỏ của mình, chân sau tiếng động cơ xe quen thuộc đã vọng lên từ dưới đường. Anh ấy đã đuổi theo, ngay cả đèn xe cũng chưa kịp tắt, anh đã bước nhanh lên cầu thang. Xem ra anh đã kịp định thần lại, chuẩn bị đến đây để chất vấn tôi cho ra lẽ. Nhưng tiếc thay, tôi đã có sự chuẩn bị. Tôi đã dùng 2.000 tệ, số tiền không nhỏ đối với tôi lúc này, để nhờ bà lão hàng xóm tốt bụng sát vách giúp tôi diễn một vở kịch. Khi Quý Thanh Diễn dùng sức đẩy cánh cửa căn hộ của tôi ra, người anh nhìn thấy không phải là tôi, mà là một bà lão tóc bạc trắng, khuôn mặt hiền lành phúc hậu, dáng vẻ chậm chạp, đang từ tốn quét nhà. Ngọn lửa giận dữ vừa nhen nhóm trong mắt Quý Thanh Diễn dường như không có chỗ để phát tiết. Anh mấp máy môi, cố gắng nuốt lại cái tên Trình Tư Nghiên đang trực chờ bật ra. Anh hít một hơi thật sâu, điều chỉnh lại cảm xúc, khoác lên mình vẻ ngoài lễ phép nhưng vẫn không giấu được sự cao ngạo và lạnh lùng vốn có. Chào bà, xin hỏi, cô gái trẻ trước đây sống ở đây, cô ấy đâu rồi ạ? Tôi nấp trong góc khuất sau cánh cửa hé mở của nhà bà lão, căng thẳng nín thở. Bà lão đưa tay ra sau lưng, kín đáo ra dấu ok với tôi. Rồi bà ra vẻ chậm rãi suy nghĩ, nhíu mày hồi lâu mới cất giọng, âm thanh có chút ngậm ngùi. À, cậu đang hỏi cô gái xinh đẹp, hoạt bát, lúc nào cũng vui vẻ giúp đỡ mọi người đó phải không? Bà lão thở dài một tiếng não nề, ánh mắt nhìn Quý Thanh Diễn đầy thương cảm. Ai ra, nói ra thật khiến người ta đau lòng. Một cô gái tốt như vậy, sao số phận lại trêu ngươi, mắc phải căn bệnh ung thư quái ác giai đoạn cuối chứ? Con bé nói không muốn liên lụy đến người nhà, bạn bè phải tốn kém tiền bạc chữa bệnh cho nó. Tội nghiệp,
Nó đã dọn đi ngay trong đêm rồi, cũng không nói là đi đâu cả. Nói đến đó, bà lão còn đưa tay lên chấm chấm khóe mắt như thể đang rất đau lòng. Tôi thấy đồng tử Quý Thanh Diễn đột nhiên co rút lại dữ dội, đuôi mắt anh dường như nhuốm một màu đỏ hoe. Cả người anh cứng đờ, bàn tay siết chặt lại. Anh vẫn còn muốn nói gì đó thêm nữa, có lẽ là muốn hỏi thêm thông tin, muốn xác nhận lại. Nhưng bà lão đã nhanh tay hơn, bà khép cửa lại một cách dứt khoát. Chàng trai trẻ à, muộn quá rồi, bà già này phải đi ngủ thôi. Có chuyện gì thì ngày mai hãy nói nhé. Rầm. Cánh cửa đóng lại ngay trước mũi Quý Thanh Diễn, không cho anh thêm cơ hội nào để hỏi han. Tôi không biết liệu màn kịch vụng về của bà lão có thực sự thuyết phục được Quý Thanh Diễn hay không, hay là chính cái lý do ung thư giai đoạn cuối kia đã chạm đến điểm yếu nào đó trong lòng anh. Khi tôi ngồi trong phòng chờ ở sân bay, chuẩn bị lên chuyến bay đi Anh Quốc xa xôi, điện thoại của tôi liên tục rung lên vì tin nhắn từ Quý Thanh Diễn. Hàng loạt tin nhắn nối đuôi nhau hiện lên màn hình. Nghe điện thoại đi, Trình Tư Nghiên. Em nói kết thúc là kết thúc sao? Bị ung thư không muốn tốn tiền. Anh từng tiếc tiền với em bao giờ sao? Mau trở về đây ngay. Anh dùng tiền chữa bệnh cho em. Anh ấy còn gửi thêm rất nhiều tin nhắn khác nữa, giọng điệu từ cầu xin, lo lắng đến tức giận, bá đạo. Nhưng tôi không đọc hết. Tôi dứt khoát dùng que chọc sim lấy chiếc sim điện thoại đã gắn bó với mình bao lâu nay ra, dùng chút sức lực cuối cùng, nhẹ nhàng bẻ nó thành hai nửa, rồi tiện tay ném vào thùng rác gần đó. Một hành động đơn giản, nhưng lại cắt đứt mọi liên lạc, mọi ràng buộc giữa tôi và anh, giữa tôi và thành phố này. Trong suốt những năm tháng chúng tôi ở bên nhau, Quý Thanh Diễn chưa từng có bất kỳ tin đồn tình cảm nào khác. Anh đối với tôi, phải thừa nhận là vô cùng tốt, lúc nào cũng săn sóc, chu đáo đến từng chi tiết nhỏ. Tôi nhớ có lần, vào lúc 3 giờ rưỡi sáng, tôi đột nhiên thèm ăn món phở xào bò gần nhà. Anh cũng không ngần ngại tự mình xuống bếp, vụng về làm cho tôi một đĩa dù mùi vị không thể sánh bằng ngoài hàng. Tôi cũng nhớ vào một ngày đông chí, bão tuyết phủ trắng trời, mọi chuyến bay đều bị hủy, anh đã không quản ngại ngồi tàu hỏa suốt 10 tiếng đồng hồ, vượt qua quãng đường dài chỉ để trở về cùng tôi ăn một nồi lẩu thịt dê nóng hổi như lời đã hứa. Những hành động đó, những cử chỉ dịu dàng đó, đôi lúc khiến tôi ảo tưởng rằng có lẽ nào anh ấy thực sự yêu tôi. Thật lòng mà nói, trái tim tôi cũng đã rung động không ít lần. Ai có thể thờ ơ trước sự quan tâm đặc biệt và chân thành như vậy? Nhưng lý trí luôn kéo tôi về thực tại. Tôi biết rất rõ, tất cả những điều tốt đẹp này, tất cả những rung động này sẽ phải dừng lại ngay khoảnh khắc Kiều Gia Gia trở về. Sau tất cả, tôi chỉ là một nhân vật phụ mờ nhạt trong cuốn tiểu thuyết tình yêu của họ. Vai diễn của tôi là làm nền, là chất xúc tác, là vật hy sinh cho tình yêu vĩ đại của nam nữ chính. Mối quan hệ giữa tôi và anh định sẵn chỉ có thể đi đến đây mà thôi. Tạm biệt, Quý Thanh Diễn của tôi. Mong anh sau này, không có tôi, vẫn sẽ sống thật tốt bên cạnh nữ chính của đời mình. Chương 2, gặp lại, bắt cóc và màn kịch gia tộc. 5 năm thấm thoát trôi qua như một cái chớp mắt. Giờ đây, tôi đang đứng giữa một trung tâm thương mại xa hoa ở thành phố Hải Đường. Kiên nhẫn có phần bất lực chờ đợi một cô bé 5 tuổi xinh xắn như búp bê sứ đang loay hoay thử hết bộ quần áo này đến bộ khác. Con bé đã thay ra thay vào đến mấy chục bộ trang phục, nhưng dường như vẫn chưa tìm được bộ nào ưng ý. Đó không ai khác chính là con gái tôi, Trình Tâm. Và cũng là con gái của Quý Thanh Diễn. Đây là lần đầu tiên tôi đặt chân trở lại thành phố Hải Đường sau 5 năm dài đằng đẵng rời đi. Lý do đều tại cục bông nhỏ này của tôi nằng nặc đòi về thăm nơi mẹ nó đã từng sinh sống và lớn lên. Nhưng kết quả thì sao? Con bé vừa đặt chân đến nơi, việc đầu tiên làm là kéo tôi thẳng tiến đến trung tâm thương mại sầm uất nhất, vui chơi và mua sắm thỏa thích, dường như đã quên mất mục đích ban đầu của chuyến đi. Lúc này, Trình Tâm lại quay sang hỏi con chó Shiba đang nằm ngoan ngoãn trong lòng tôi lần thứ 15 trong ngày. Hệ thống, bộ này có đẹp không? Chú chó nhỏ có vẻ đã mệt mỏi, chỉ khẽ gâu một tiếng thay cho câu trả lời đẹp. Sau đó, nó ngước đôi mắt tròn xoe lên, liếc nhìn tôi một cái đầy oán trách. Tôi thoáng chột dạ, vội quay mặt đi chỗ khác. Chuyện này nói ra thì dài dòng. Năm đó, chỉ 2 tháng sau khi tôi đặt chân đến Anh Quốc, tôi bàng hoàng phát hiện mình đã mang thai. Ban đầu, tôi đã có ý định không giữ lại đứa bé này. Suy cho cùng, một đứa trẻ sinh ra đã không có cha bên cạnh, tương lai sẽ rất thiệt thòi. Nhưng hệ thống lúc đó lại bất ngờ đưa ra một đề nghị. Nó nói rằng nó nguyện ý hy sinh thân mình, đánh đổi năng lực để lấy một khoản tiền lớn làm chi phí nuôi dưỡng cho tôi và đứa bé. Và thế là nó biến thành một chú chó Shiba đáng yêu, còn tôi thì có trong tay 10 triệu tệ. Để ghi nhớ sự hy sinh này, tôi đặt tên cho chú chó là Hệ thống, xem như giữ lại chút thể diện cuối cùng cho nó. Quả thật, hành trình nuôi con một mình vô cùng vất vả và mệt mỏi. Tôi vỗ nhẹ lên đầu Hệ thống, giả vờ lấy cớ muốn đi vệ sinh, nhưng thực chất là định lẻn sang cửa hàng bên cạnh mua một ly trà sữa giải khát. Hệ thống, trông chừng Tâm Tâm cẩn thận nhé. Tôi đi một lát rồi về ngay. Nhưng đời không như là mơ. Khi tôi cầm ly trà sữa quay trở lại cửa hàng quần áo lúc nãy, cả người và chó đã biến mất không dấu vết. Hỏi cô nhân viên bán hàng mới biết, Trình Tâm đã dắt Hệ thống ra khu vực trước nhà vệ sinh để đợi tôi. Lòng tôi thoáng lo lắng, tôi vội uống một hơi hết sạch ly trà sữa,
ba chân bốn cẳng chạy về phía nhà vệ sinh. Nhưng điều tôi không bao giờ ngờ tới chính là ở đó, tôi đã nhìn thấy một bóng dáng quen thuộc đến ám ảnh Quý Thanh Diễn. Cả người tôi như bị sét đánh trúng, cứng đờ tại chỗ. Những hình ảnh thân mật, những kỷ niệm ngọt ngào trong quá khứ như một thước phim quay chậm, đột ngột tràn về trong tâm trí. 5 năm không gặp, trông anh gầy đi không ít. Anh mặc một bộ trang phục đơn giản nhưng vẫn toát lên khí chất hơn người, lặng lẽ đứng giữa đám đông, ánh mắt bất động nhìn về một hướng cố định. Tôi vô thức nhìn theo ánh mắt của anh. Nơi anh đang chăm chú nhìn lại chính là cửa nhà vệ sinh nữ. Mà ở đó, Trình Tâm đang nắm chặt sợi dây dắt hệ thống, đôi mắt to tròn ngây thơ nhìn ngó những người phụ nữ ra ra vào vào, có lẽ đang tìm kiếm bóng dáng mẹ mình. Tim tôi đập mạnh một tiếng lộp bộp, rơi thẳng xuống đáy vực. Một dự cảm chẳng lành len lỏi trong tâm trí. Tôi lo lắng bất an, nhưng lại không dám tiến lên phía trước, chỉ có thể đứng từ xa, thầm cầu nguyện trong lòng rằng Quý Thanh Diễn sẽ nhanh chóng rời đi. Nhưng ai mà ngờ được, Quý Thanh Diễn lại sải bước đi thẳng về phía Trình Tâm. Anh ngồi xổm xuống trước mặt cô bé, hai bàn tay to lớn nắm lấy đôi vai nhỏ nhắn của con bé. Một người đàn ông cao lớn gần 1m9, vậy mà giờ đây, vành mắt lại đỏ hoe như sắp khóc. Giọng nói của anh run rẩy, hàng mi dày liên tục chớp động, che giấu cảm xúc phức tạp. Trình Tư Nghiên. Anh gọi tên tôi, nhưng ánh mắt lại dán chặt vào khuôn mặt non nớt của Trình Tâm. Đừng tưởng rằng em biến thành trẻ con thì anh sẽ không nhận ra em. Trình Tâm ngẩn người, đôi mắt to tròn trong veo tràn ngập sự kinh ngạc và khó hiểu. Chú ơi, có phải chú đọc tiểu thuyết nhiều quá rồi không ạ? Quý Thanh Diễn hít sâu một hơi, dường như để lấy lại bình tĩnh, rồi nở một nụ cười nhẹ đầy tự tin, nhưng trong mắt tôi lại là sự cố chấp đến hoang đường. Đừng tưởng rằng anh không nhận ra dáng vẻ lúc nhỏ của em. Anh nhìn con bé chằm chằm, giọng nói mang theo chút gì đó ám muội khó tả. Trình Tư Nghiên, cả người em trên dưới chỗ nào cũng mềm mại, chỉ có cái miệng này là cứng rắn nhất. Nghe được câu nói đầy ẩn ý và có phần không đứng đắn đó, tôi cảm thấy máu nóng dồn lên não. Trời ạ, Quý Thanh Diễn, anh bị bệnh gì vậy hả? Sao có thể nói những lời như vậy trước mặt một đứa trẻ chứ? Tiếng gào thét vang lên trong lòng tôi. Thật đáng thương cho cục cưng bé bỏng của tôi, con bé có lẽ đã nghĩ rằng mình gặp phải loại biến thái bệnh hoạn trong truyền thuyết mà người lớn vẫn hay cảnh báo. Bé sợ đến mức vội vàng giật mạnh sợi dây dắt hệ thống, hét lên cầu cứu. Mọi người ơi, cứu con với, có kẻ xấu. Hệ thống thấy chủ nhỏ gặp nguy hiểm cũng sốt ruột, nhưng thân hình chó con chẳng thể làm gì hơn, chỉ biết nhe răng, quay về phía Quý Thanh Diễn sủa liên hồi. Gâu, gâu gâu gâu, tránh xa cô chủ nhỏ của tôi ra. Không ngờ, Quý Thanh Diễn chỉ liếc nó một cái lạnh lùng. Ngay lập tức, mấy người vệ sĩ mặc vest đen đứng phía sau anh ta nhanh chóng tiến lên, túm lấy hệ thống đang gào rú phản kháng và ôm chặt lấy nó. Mắt thấy con gái sắp bị người đàn ông xa lạ này bắt đi, tôi không thể đứng yên nhìn được nữa. Trong lúc cấp bách, tôi liếc thấy một con mannequin gần đó đang đội mũ lưỡi chai và mặc áo khoác kiểu trung niên. Không suy nghĩ nhiều, tôi nhanh tay tháo mũ và áo khoác xuống, vội vàng khoác lên người mình. Sau đó, tôi hít một hơi thật sâu, lấy hết can đảm bước nhanh tới, nhắm thẳng vào khuôn mặt tuấn tú nhưng đang có biểu cảm kỳ lạ của Quý Thanh Diễn mà giáng xuống một cái tát. Âm thanh vang lên khá lớn giữa không gian ồn ào. Kẻ buôn người ở đâu ra thế này? Giữa ban ngày ban mặt còn dám bắt cóc lừa bán cháu gái tôi. Tôi cố gắng ép giọng mình ra đi, đanh đá hét lên. Kết quả, thật bất ngờ. Quý Thanh Diễn không hề đánh trả, cũng không tỏ ra tức giận. Ngược lại, anh còn ôm Trình Tâm chặt hơn vào lòng. Anh ngẩng đầu nhìn tôi, người đang cố tình kéo sụp vành mũ lưỡi chai xuống che gần hết khuôn mặt, giọng điệu lại vô cùng thành khẩn, thậm chí có phần đáng thương. Bà ơi, anh gọi tôi là bà. Bà bị cô bé này lừa rồi. Thực ra đây không phải trẻ con đâu ạ. Đây là một người lớn đã chết đi, sau đó sống lại trong hình hài một đứa trẻ. Bây giờ người ta hay gọi hiện tượng đó là trùng sinh đó bà. Cháu vừa nhìn đã biết, con bé này chính là vợ của cháu trùng sinh biến thành. Anh nhìn tôi bằng ánh mắt tha thiết, gần như van nài. Làm ơn, bà để con bé lại cho cháu. Thiếu cô ấy, cháu thật sự không sống nổi. Cháu vô cùng cảm kích lòng tốt của bà, người tốt cả đời bình an ạ. Tôi đứng hình tại chỗ, kinh ngạc đến mức không nói nên lời. Cái này, trời đất ơi, anh ta có thể mặt dày đến mức độ này sao? Kịch bản trùng sinh tìm lại vợ yêu này là anh ta tự nghĩ ra đó hả? Những diễn biến tiếp theo thực sự điên rồ và hỗn loạn. Quý Thanh Diễn mặc kệ lời tôi nói, cứ thế vác Trình Tâm còn đang ngơ ngác lên vai, quay đầu bỏ chạy về phía lối ra. Hệ thống bị ba người vệ sĩ to cao truy đuổi, chạy tán loạn khắp tầng 1 của trung tâm thương mại, tiếng sủa và tiếng la hét vang lên không ngớt. Tôi không còn thời gian để quan tâm đến hệ thống nữa, chỉ biết cắm đầu cắm cổ đuổi theo Quý Thanh Diễn, cố gắng giành lại con gái mình. Trình Tâm bị vác trên vai sợ hãi đến mức khóc ré lên, điên cuồng dùng cả tay lẫn chân đấm đá vào lưng Quý Thanh Diễn. Trong lúc hoảng loạn, con bé còn hung hăng cắn mạnh vào cánh tay anh một cái. Quý Thanh Diễn rõ ràng bị đau, anh khựng lại trong giây lát, nhưng vẫn kiên quyết không chịu buông tay. Tôi vừa chạy vừa hét lớn phía sau. Bớ người ta, bắt lấy tên buôn người kia, giúp tôi với. Những người qua đường đang đi dạo mua sắm xung quanh đều dừng lại,
tò mò nhìn về phía chúng tôi. Nhưng không một ai có ý định ra tay giúp đỡ. Họ thậm chí còn đứng lại, chỉ trỏ về phía Quý Thanh Diễn và bắt đầu bàn tán sôi nổi. Trời ơi, kia có phải là Quý Thanh Diễn, chủ tịch tập đoàn Quý thị không? Ngoài đời anh ấy còn đẹp trai hơn cả ảnh trên tạp chí tài chính nữa. Mà em bé xinh như búp bê kia là ai vậy nhỉ? Hay là con riêng của anh ta? Được rồi, tôi hiểu rồi. Hoàn toàn không thể trông cậy vào người qua đường được. Họ chỉ xem đây là một màn kịch thú vị của người nổi tiếng mà thôi. Thêm 5 phút đồng hồ trôi qua. Tôi thực sự đuổi không nổi nữa. Hơi thở của tôi trở nên gấp gáp, hai chân như muốn khuỵu xuống. Cứu mạng với, tại sao trước kia tôi chưa từng biết Quý Thanh Diễn lại có cái khía cạnh bá đạo, ngang ngược, không chiếm được thì trực tiếp ra tay cướp đoạt như thế này cơ chứ? Khi tôi gắng hết sức lực cuối cùng, lảo đảo đuổi tới cửa chính của trung tâm thương mại. Một chiếc Maybach màu đen sang trọng lướt qua ngay trước mặt tôi. Tôi chỉ kịp nhìn thấy Quý Thanh Diễn đang ngồi ở ghế sau, chậm rãi kéo cửa kính xe lên. Bên cạnh anh là Trình Tâm đang vùng vẫy trong tuyệt vọng, khuôn mặt nhỏ nhắn đẫm nước mắt. Tôi định bụng sẽ bắt một chiếc taxi đuổi theo ngay lập tức. Nhưng đúng lúc này, trong đầu tôi lại vang lên tiếng kêu cứu thảm thiết của hệ thống. Ký chủ, cứu tôi với. Chết tiệt, tôi sắp bị mấy tên vệ sĩ này vặt lông làm thịt tới nơi rồi. Giọng hệ thống đầy hoảng sợ, cô đến cứu tôi trước đi. Tôi vừa mới kiểm tra cảm xúc của Quý Thanh Diễn, nội tâm hắn hiện tại là 100% phấn khích vì tìm lại được thứ đã mất. Tôi đoán chắc hắn sẽ không làm gì tổn hại đến Tâm Tâm đâu. Nhưng mà tôi cảm nhận được trong lòng mấy tên vệ sĩ này có đến 100% ham muốn ăn thịt chó đó. Cứu tôi. Nghe đến đây, tôi không khỏi rùng mình. Dù biết hệ thống hay làm quá, nhưng thà tin còn hơn không. Bất đắc dĩ, tôi đành phải quay gót, chạy ngược vào trong trung tâm thương mại để giải cứu chú chó trung thành của mình trước. Sau một hồi vật lộn và dùng hết lời lẽ ngon ngọt, đe dọa sẽ báo cảnh sát, cuối cùng tôi cũng giải cứu thành công. Hệ thống đang nằm bẹp dưới đất giả chết từ tay ba người đàn ông vạm vỡ. Nó vừa thấy tôi liền rên rỉ ủy khuất, rồi lại mừng rỡ vẫy đuôi lia lịa. Không có thời gian để an ủi nó nhiều. Điện thoại di động của tôi đột nhiên đổ chuông. Nhìn thấy hai chữ con gái cưng hiện lên trên màn hình, tim tôi như thắt lại, nhưng cũng lóe lên một tia hy vọng. Chắc chắn là Trình Tâm đã lén dùng chiếc đồng hồ thông minh có chức năng gọi điện mà tôi trang bị cho con bé. Tôi nhanh chóng nhấn nút nghe, đồng thời bật chế độ tắt tiếng micro của mình, rồi áp điện thoại vào tai, nín thở lắng nghe. Bên đầu dây bên kia rất yên tĩnh, chỉ có tiếng động cơ xe ô tô chạy đều đều. Sau một khoảng im lặng kéo dài đến ngột ngạt, có lẽ Quý Thanh Diễn không thể chờ đợi được nữa, anh lên tiếng trước, giọng nói vẫn cố chấp gọi tên tôi. Nói chuyện đi chứ, Trình Tư Nghiên, em bị câm rồi sao? Tim tôi lại thắt lại một lần nữa. Nếu Trình Tâm lỡ lời, để lộ thân phận thật sự của mình, liệu Quý Thanh Diễn có lập tức đưa con bé đi làm xét nghiệm DNA, sau đó dùng quyền lực và tiền bạc để giành lấy quyền nuôi con, tách con bé rời khỏi tôi vĩnh viễn không? Trái tim tôi đập thình thịch như trống trận trong lồng ngực. Đầu dây bên kia lại tiếp tục im lặng một lát. Rồi đột ngột, một tiếng cười khẩy mang đậm vẻ người lớn vang lên, nhưng phát ra từ giọng nói non nớt của Trình Tâm. Con bé cố tình đè thấp giọng, ra vẻ thâm trầm, đáp lại một câu khiến tôi suýt đánh rơi điện thoại. Gọi tôi làm gì? Khoảnh khắc đó, bàn tay cầm điện thoại của tôi run lên bần bật. Cái gì? Âm thanh kinh ngạc xen lẫn tức giận của Quý Thanh Diễn vang lên từ đầu dây bên kia, thiếu chút nữa là hét lên. Nhưng Trình Tâm dường như chưa muốn dừng lại. Con bé bắt đầu bắt chước lại đúng giọng điệu tha thiết, đáng thương của Quý Thanh Diễn lúc nói chuyện với bà lão là tôi khi nãy, lặp lại câu nói kinh điển kia. Làm ơn, hãy trả cô ấy lại cho tôi không thể sống thiếu cô ấy được. Tôi gần như có thể tưởng tượng ra được cảnh con bé ở đầu dây bên kia đang trợn mắt, le lưỡi làm mặt xấu trêu tức anh. Chưa hết, con bé còn không sợ chết mà tiếp tục giảng giải. Cư dân mạng bây giờ người ta nói rồi, mấy cái loại mà mồm mép ngon ngọt, nói lời đường mật á, nếu không phải là kẻ tồi tệ thì chính là đồ ngốc bám đuôi thôi. Còn xác suất là người si tình thật lòng á. Cái xác suất đó còn nhỏ hơn cả việc sinh viên mới tốt nghiệp tìm được việc làm đúng ngành ngay lập tức đó chú. Không khí bên đầu dây bên kia lập tức ngưng đọng, sự im lặng bao trùm. Hệ thống đang nằm dưới chân tôi cũng mở to đôi mắt chó, ngay cả thở mạnh cũng không dám. Lòng tôi nóng như lửa đốt, tôi vội vàng dùng ý nghĩ hỏi hệ thống, không phải cậu kiểm tra được tâm trạng của Quý Thanh Diễn sao? Anh ta sẽ không tức giận đến mức làm gì cục cưng của tôi chứ? Hệ thống lắc lắc cái đầu chó, truyền lại ý nghĩ, yên tâm, chỉ số tức giận bằng 0, nhưng chỉ số hoang mang và sốc thì đang tăng vọt. Tôi điên cuồng ấn nút tăng âm lượng trên điện thoại, cố gắng lắng nghe dù chỉ một chút động tĩnh nhỏ nhất từ đầu dây bên kia. Nhưng không có gì cả, ngay cả tiếng hít thở dồn dập lúc nãy của Quý Thanh Diễn cũng biến mất. Trong một khoảnh khắc hoảng loạn, tôi đã định quay đầu đi thẳng tới cửa hàng bán đồ dùng nhà bếp gần đó, mua một con dao phay và liều mạng với Quý Thanh Diễn. Tuy nhiên, đúng lúc đó, giọng nói có phần mệt mỏi, khàn đặc của Quý Thanh Diễn lại đột ngột vang lên. Lần này, giọng anh không còn sự cố chấp hay tức giận, mà chỉ còn lại nỗi buồn và sự cô đơn khó tả. Anh nói, chậm rãi từng chữ, như thể đang trút hết tâm tư của mình. Trình Tư Nghiên, những năm qua,
Thực ra anh rất nhớ em. Còn em thì sao? Em có từng nhớ đến anh không? Dù chỉ là một chút thôi cũng được. Tút, tút, tút. Điện thoại đột ngột ngắt kết nối. Có lẽ đồng hồ của Trình Tâm đã hết pin. Một loại cảm xúc phức tạp, khó tả dâng lên nghẹn ứ trong lồng ngực tôi. Chua xót, đau lòng và cả một chút rung động không nên có. Tôi ôm đầu ngồi xổm xuống đất giữa trung tâm thương mại đông đúc, trong lòng rối như tơ vò. Hệ thống dùng móng vuốt khều nhẹ vào chân tôi, giọng nói đầy nghi hoặc vang lên trong đầu. Ký chủ, đừng nói với tôi là cô lại đột nhiên nảy sinh tư tưởng yêu đương vào lúc này đấy nhé. Cô không cần con gái nữa à? Câu hỏi của hệ thống như một lời nhắc nhở kéo tôi về thực tại. Tôi vội vàng lau đi giọt nước mắt vừa trực trào ra nơi khóe mắt, đưa tay vỗ nhẹ một cái lên miệng hệ thống. Nói nhiều. Phải rồi, bây giờ không phải lúc để yếu lòng. Điều quan trọng nhất là phải tìm cách cứu Trình Tâm về. 12 giờ đêm. Dựa vào khả năng định vị và theo dõi siêu phàm của hệ thống mà tôi không biết nó lấy đâu ra, tôi đã tìm được địa chỉ biệt thự mới của Quý Thanh Diễn. Lợi dụng đêm tối và sự sơ hở của hệ thống an ninh, có lẽ do hệ thống can thiệp, tôi đã thuận lợi lẻn vào bên trong khuôn viên rộng lớn. Trong bụi hoa rậm rạp gần cửa sổ sát đất của biệt thự, một người một chó chúng tôi lén lút ẩn mình, chỉ dám để lộ ra hai đôi mắt, âm thầm quan sát động tĩnh bên trong phòng khách sáng đèn. Xuyên qua tấm kính cửa sổ trong suốt, tôi nhìn thấy một người phụ nữ mặc chiếc váy ôm sát màu xanh sữa thời thượng, dáng vẻ đầy khí thế và có phần hung hăng đang đi từ trên cầu thang xuống. Người đó đi thẳng đến phòng ăn, nơi Trình Tâm đang ngồi một mình bên bàn ăn lớn, có lẽ là đang ăn tối muộn. Cô ta chỉ thẳng tay vào mặt con bé, giọng điệu chanh chua, ác ý. Ai cho phép mày ăn cơm ở nhà tao? Tao không cần biết mày là đứa con hoang từ đâu chui ra, nhưng tao sẽ sớm khiến Thanh Diễn đuổi mày đi khỏi đây. Biết điều thì tự mình cút khỏi cái nhà này đi. Đi làm ăn mày hay vào trại trẻ mồ côi cũng được, miễn là biến khỏi mắt tao. Một cọng cỏ ở đây cũng không phải là của mày. Hệ thống lại nhỏ giọng thì thầm trong đầu tôi, ký chủ, người phụ nữ chua ngoa này chính là nữ chính của cuốn sách Kiều Gia Gia. Trong nháy mắt, một ngọn lửa giận dữ bùng lên trong lồng ngực tôi. Hay cho một Quý Thanh Diễn, vừa mới mấy tiếng trước còn nói lời nhớ nhung tôi qua điện thoại, vậy mà bây giờ đã ung dung sắp xếp cho Bạch Nguyệt Quang Kiều Gia Gia ở trong nhà mình rồi sao? Anh ta xem tôi và con gái là gì chứ? Đáp lại lời lẽ cay nghiệt của Kiều Gia Gia là giọng nói non nớt nhưng không hề tỏ ra sợ hãi của Trình Tâm. Ngữ điệu của con bé thậm chí còn có phần mất kiên nhẫn. Thím này, thím phiền phức thật đấy. Tôi nhìn thấy khuôn mặt nhỏ nhắn nhưng quật cường của con gái mình qua ô cửa kính, lòng vừa thương vừa lo. Mày còn dám cãi lại tao? Kiều Gia Gia như bị chọc tức, cô ta xông tới, túm lấy cánh tay Trình Tâm, thô bạo lôi con bé ra phía cửa sau dẫn ra vườn hoa. Cút ra ngoài cho khuất mắt tao. Kiều Gia Gia dùng sức đẩy mạnh một cái. Trình Tâm bị bất ngờ, loạng choạng ngã sõng xoài trên con đường nhỏ lát đá cuội trong vườn. Trong khoảnh khắc đó, dù cách một khoảng sân, tôi vẫn có thể nhìn thấy rõ lòng bàn tay và đầu gối của con bé bị chảy xước, rớm máu. Mặc dù nước mắt đã lưng tròng, nhưng Trình Tâm vẫn mạnh mẽ chống tay đứng dậy. Con bé nhanh chóng nhặt một viên đá nhỏ gần đó, ném thẳng về phía Kiều Gia Gia nhưng không trúng, sau đó lập tức xoay người bỏ chạy về hướng khác. Kiều Gia Gia bị ném đá thì càng thêm tức giận, cô ta thét lên chói tai rồi đuổi theo Trình Tâm. Con quỷ nhỏ kia, đứng lại cho tao, để tao bắt được mày, tao sẽ nhốt mày lại 3 ngày 3 đêm, không cho mày một giọt nước, một miếng cơm nào hết. Nhìn cảnh đó, tôi chỉ muốn lao ra ngay lập tức, cho Kiều Gia Gia một trận như tử, tiện thể tát cho Quý Thanh Diễn mấy cái vì sự vô tâm của anh ta. Chính mình thì không biết đã đi đâu biệt tăm, lại dám để Bạch Nguyệt Quang và Chim Hoàng Yến, là tôi và con gái, ở chung một nhà, để mặc cho Kiều Gia Gia bắt nạt con bé như vậy. Đúng lúc tình hình đang căng thẳng, một giọng nói trầm thấp đầy uy nghiêm đột ngột vang lên, cắt ngang màn rượt đuổi trẻ con trong vườn. Gia Gia, dừng lại, đứa bé này là ai? Một ông lão tóc đã hoa râm, đeo kính lão, tay chống một chiếc gậy gỗ mun, không nhanh không chậm đi về phía họ từ trong nhà. Không cần hệ thống phải nhắc, tôi cũng có thể đoán được. Đây chắc chắn là Quý lão gia, ông nội của Quý Thanh Diễn, người đứng đầu gia tộc Quý thị đầy quyền lực. Ông cau mày, đôi mắt sắc bén ẩn sau cặp kính lão nhìn kỹ Trình Tâm từ đầu đến chân một lượt, ánh mắt đầy dò xét. Kiều Gia Gia nghe thấy tiếng ông lão liền dừng bước, nhưng từ trong mũi vẫn phát ra một tiếng hừ lạnh đầy khinh thường. Cô ta khoanh tay trước ngực, vẻ mặt kiêu ngạo pha lẫn chút bực bội. Thanh Diễn không nói rõ cho con biết, nhưng con đoán chắc đây là đứa con hoang nào đó của anh ấy ở bên ngoài mang về. Cô ta liếc nhìn Trình Tâm đang thở hổn hển đứng cách đó không xa, bĩu môi nói tiếp, dù sao thì cũng chẳng biết phép tắc gì cả. Ở nhà chúng ta mà đến một tiếng chào hỏi người lớn cũng không có. Nghe những lời đó, Quý lão gia bất ngờ gõ mạnh chiếc gậy xuống nền đá, tự dưng lại nổi giận. Nhưng cơn giận của ông không hướng về Trình Tâm mà lại nhắm thẳng vào Kiều Gia Gia. Ông nhìn chằm chằm vào phần bụng phẳng lì của Kiều Gia Gia, giọng nói đầy vẻ trách móc và thất vọng. Lâu như vậy rồi mà Thanh Diễn vẫn chưa chịu thực hiện hôn ước với cô, còn không phải là vì cái bụng của cô mãi không có động tĩnh gì sao? Trình Tâm thấy tình hình có vẻ không liên quan đến mình nữa, con bé lém lỉnh quay đầu làm mặt quỷ với Kiều Gia Gia, rồi nhân cơ hội nhanh chóng chạy biến về phòng mình.
Quý lão gia thấy Kiều Gia Gia bị nói trúng tim đen, mặt biến sắc, ông càng được đà, dâu tức đến dựng lên, tiếp tục chỉ trích cô ta nặng nề hơn. Đến một đứa con trai nối dõi tông đường cũng không sinh ra được, đồ vô dụng, cô còn có ích lợi gì nữa? Nếu không phải nể tình cha mẹ cô có chút giao tình với nhà họ Quý chúng ta, thì Quý gia này đời nào chấp nhận một người như cô? Nghe những lời cay nghiệt đó, tôi lại không hề cảm thấy ngạc nhiên chút nào. Bởi vì trong trí nhớ của tôi, hay đúng hơn là trong thiết lập của cuốn tiểu thuyết này, tính tình của Quý lão gia vốn dĩ rất cổ hủ và kỳ quái. Ông ta đối với nữ chính được định sẵn như Kiều Gia Gia còn luôn tìm cách làm khó dễ đủ điều, thì đối với một nữ phụ làm nền như tôi lại càng khinh thường và xem rẻ hơn nữa. Tôi nhớ lại, trước kia, khi tôi và Quý Thanh Diễn còn đang trong mối quan hệ mập mờ kia, ông ấy đã không biết làm cách nào mà tra được số điện thoại của tôi. Ông gọi điện, giọng điệu đầy vẻ bề trên và đe dọa. Cô Trình phải không? Làm người thì đừng bao giờ nên quá tham lam, nếu không sẽ mất nhiều hơn được đấy. Nói thẳng ra, với cái thân phận của cô, có thể làm đồ chơi giải khuây cho cháu đích tôn của tôi đã là phúc đức mấy đời nhà cô tu được rồi. Nếu như cô còn cố chấp không biết điều, cứ tham lam muốn nhiều hơn, thì cũng đừng trách lão già này ra tay cay độc. Tôi vẫn nhớ như in cảm giác sợ hãi và tủi nhục lúc đó. Nhưng ngay khi tôi còn chưa biết phải đáp lại thế nào, Quý Thanh Diễn đã bất ngờ giật lấy điện thoại từ tay tôi. Anh trả lời lại ông nội mình một cách nhanh gọn và đầy thách thức, không chút kiêng dè. Ông nội, ông đã bao nhiêu tuổi rồi mà còn muốn ăn cay? Giọng anh lạnh lùng nhưng ẩn chứa sự tức giận. Nếu ông thích thế, vậy thì cứ thử ăn cay một lần cho cháu xem. Khi tôi thoát ra khỏi dòng hồi tưởng, Quý lão gia đã rời đi từ lúc nào. Chỉ còn lại một mình Kiều Gia Gia vẫn đứng như trời trồng giữa sân vườn lạnh lẽo. Cả người cô ta không ngừng run rẩy, đôi bàn tay vô thức siết chặt lại thành nắm đấm, đáy mắt tràn ngập sự căm hận và oán độc không hề che giấu. Nghĩ lại cảnh tượng vừa rồi và những lời lẽ cay nghiệt của Quý lão gia, tôi thực sự không thể tin nổi, sau này ông ấy lại có thể mất mạng chỉ vì một vài câu nói như vậy, hay là còn có ẩn tình nào khác. Chương 3, quyển sổ định mệnh và kế hoạch xâm nhập. Vài phút sau, ánh đèn trong phòng khách vụt tắt. Kiều Gia Gia đã xoay người đi lên tầng 2, trả lại sự tĩnh lặng cho căn biệt thự. Tôi nấp trong bụi cây, khẽ thở dài tiếc nuối. Chết thật, không nhìn thấy gì nữa rồi. Màn kịch hay vừa mới bắt đầu mà. Đúng lúc này, hệ thống đang nằm im dưới chân tôi bỗng khẽ sủa một tiếng. Nó dùng mõm dụi dụi vào quần tôi, cái đuôi vẫy lia lịa đầy phấn khích, giọng nói vang lên trong đầu. Ký chủ, mau nhắm mắt lại đi. Tôi hơi ngạc nhiên nhưng vẫn ngoan ngoãn làm theo lời nó. Và rồi, một điều không thể tin được đã xảy ra. Trong tâm trí tôi bỗng hiện lên một khung cảnh rõ nét, giống như một màn hình theo dõi vậy. Tôi có thể nhìn thấy rõ ràng mọi hành động của Kiều Gia Gia từ góc nhìn thứ ba, như thể đang xem một bộ phim trực tiếp. Hệ thống thấy tôi kinh ngạc, nó tự hào ưỡn cái ngực chó nhỏ của mình lên, xoay một vòng tại chỗ đầy đắc ý. Thế nào? Lợi hại không? Tôi vừa mới đánh đổi thêm 10 năm làm chó nữa đấy, đổi lại cho cô năng lực theo dõi đặc biệt này. Nghe nó nói vậy, sống mũi tôi bỗng cay cay. Tôi cảm động đến mức không kìm được, ôm chầm lấy cái đầu chó của hệ thống, hôn lên đó một cách rối rít. 10 năm làm chó nữa, sự hy sinh này thật quá lớn. Quay trở lại với màn hình theo dõi trong đầu tôi. Tôi tập trung quan sát mọi động tĩnh của Kiều Gia Gia. Chỉ thấy cô ta rón rén đi vào phòng làm việc, mở một ngăn tủ được khóa cẩn thận, lấy ra một quyển sổ tay trông khá cũ kỹ. Kiều Gia Gia lật đến một trang nào đó, sau đó cầm một cây bút xóa lên, bắt đầu cẩn thận bôi đi những dòng chữ trên trang giấy. Tôi vội yêu cầu hệ thống phóng to hình ảnh lên. Quyển sổ tay đó chi chít chữ là chữ, mà nội dung bên trong, không nghi ngờ gì nữa, chính là toàn bộ diễn biến cốt truyện của thế giới này, thế giới mà chúng tôi đang sống. Kiều Gia Gia đang tự tay sửa đổi nội dung của cuốn tiểu thuyết do chính mình tạo ra. Cô ta lạnh lùng xóa đi đoạn cốt truyện gốc. Quý lão gia đột nhiên lâm bệnh nặng. Kiều Gia Gia với y thuật cao siêu đã ra tay cứu chữa, thành công giúp ông qua khỏi cơn nguy kịch, từ đó nhận được sự tán thưởng và yêu mến của cả Quý lão gia lẫn Quý Thanh Diễn. Rồi cô ta dùng bút viết đè lên đó một đoạn mới, nét chữ mang theo sự tàn nhẫn. Quý lão gia trên đường từ công ty trở về nhà thì gặp phải tai nạn xe cộ nghiêm trọng, mất máu quá nhiều dẫn đến hôn mê sâu. Trải qua một ngày một đêm cấp cứu trong bệnh viện, cuối cùng ông vẫn không qua khỏi và ra đi trong đau đớn. Quý Thanh Diễn lại đúng lúc đó vì phải tham dự một cuộc họp xuyên đêm mà bỏ lỡ tất cả các cuộc gọi từ bệnh viện, đến cả cơ hội gặp mặt ông nội lần cuối cùng cũng không có. Sau khi viết xong dòng chữ định mệnh đó, khóe môi Kiều Gia Gia nhếch lên thành một nụ cười đầy thỏa mãn và oán độc. Đúng như dự đoán, chỉ khoảng nửa giờ sau, một người hầu nữ hớt hải chạy lên tầng 2, gõ mạnh vào cửa phòng Kiều Gia Gia, giọng nói hoảng hốt. Kiều tiểu thư, xảy ra chuyện lớn rồi. Quý lão gia, ông ấy bị tai nạn xe rồi ạ. Cô mau liên lạc với thiếu gia đi, tôi vừa gọi mấy cuộc mà điện thoại của thiếu gia đều không liên lạc được. Chứng kiến cảnh tượng này, tôi sợ đến mức toàn thân run rẩy. Trời đất ơi! Kiều Gia Gia này rốt cuộc là ai? Cô ta có được quyển sổ này từ đâu? Nó giống như Death Note trong truyền thuyết vậy, viết tên ai lên là người đó gặp chuyện sao? Kiều Gia Gia lúc này đang ngồi trước gương trang điểm, nụ cười nham hiểm trên môi càng sâu hơn. Nhưng cô ta lại giả vờ tỏ ra vô cùng vội vàng và lo lắng, nói vọng ra với người hầu bên ngoài.
Tôi gọi điện cho Thanh Diễn rồi. Anh ấy đang trên đường tới bệnh viện. Tôi cũng phải đến bệnh viện ngay đây. Không cần cô lo lắng đâu, quay về làm việc của mình đi. Nói rồi, Kiều Gia Gia đứng dậy. Nhưng cô ta hoàn toàn không có ý định đi đến bệnh viện như lời mình nói. Thay vào đó, cô ta ung dung đi vào phòng tắm, xả đầy nước nóng vào bồn, thả một viên bom tắm tạo bọt vào, rồi khoan thai bắt đầu ngâm mình thư giãn. Tôi thực sự không thể tin nổi, nữ chính của cuốn tiểu thuyết này lại có thể máu lạnh và tàn nhẫn đến mức độ này. Trong lúc ngâm mình, cô ta thậm chí còn bình tĩnh cầm theo quyển sổ tay ghi chép cốt truyện kia, không ngừng lật xem từng trang một. Chỉ là, khi cô ta lật đến một trang nào đó, đôi mày thanh tú đột nhiên nhíu lại. Cô ta lật đi lật lại trang giấy đó hồi lâu, cuối cùng tự lẩm bẩm với vẻ nghi hoặc. Kỳ lạ thật. Rõ ràng mình không hề viết tình tiết Quý Thanh Diễn sẽ mang một đứa bé về nhà. Đứa bé gái kia rốt cuộc là từ đâu ra? Cả nữ phụ Trình Tư Nghiên kia nữa cũng có chút vấn đề. Đáng lẽ ra hôm nay cô ta phải bị Thanh Diễn tìm thấy và mang về đây rồi mới đúng chứ? Chẳng lẽ là do mình vừa mới sửa chữa nội dung nên dẫn đến lỗi hệ thống sao? Cũng không đúng. Mình sửa là cốt truyện ở đoạn sau cơ mà, làm sao ảnh hưởng đến việc cô ta xuất hiện sớm hay muộn được chứ? Nghe những lời lẩm bẩm của Kiều Gia Gia, chuông báo động trong lòng tôi vang lên dữ dội. Hệ thống cũng không giấu nổi vẻ kinh ngạc, nó dùng ý nghĩ trao đổi gấp gáp với tôi. Ký chủ, cô có nghe thấy Kiều Gia Gia nói gì không? Mình không hề viết, mình sửa chữa nội dung. Lúc nãy tôi đã cảm thấy cô ta rất kỳ quái rồi, không giống một NPC bình thường không có ý thức tự chủ. Không ngờ tới, Kiều Gia Gia này chính là tác giả của cuốn tiểu thuyết, đã xuyên không vào chính câu chuyện của mình. Lần này cô càng phải cẩn thận hơn gấp bội. Tuyệt đối đừng bao giờ để cho cô ta phát hiện ra cô đã thức tỉnh ý thức, biết được sự thật về thế giới này. Hãy nhìn cách cô ta vừa giết chết Quý lão ra mà xem, chỉ vì ông ấy nói sai vài câu không vừa ý cô ta thôi đấy. Kết luận này của hệ thống khiến sống lưng tôi lạnh toát. Nếu đã không thể để Kiều Gia Gia phát hiện ra tôi đã thức tỉnh, vậy thì lại càng không thể để cô ta phát hiện ra Trình Tâm chính là con gái của tôi. Hơn nữa, theo như lời Kiều Gia Gia vừa nói, tôi còn phải xuất hiện theo đúng như kịch bản gốc mà cô ta đã viết, tức là phải bị Quý Thanh Diễn tìm thấy và mang về căn biệt thự này ngay trong hôm nay hoặc ngày mai. Nhưng điều đó đồng nghĩa với việc tôi phải diễn theo vai nữ phụ độc ác, hống hách, cuối cùng nhận lấy kết cục bi thảm là bị đuổi ra khỏi nhà. Nếu tôi không xuất hiện, Kiều Gia Gia với tư cách tác giả chắc chắn sẽ nghi ngờ và có thể sẽ tìm cách loại bỏ biến số là tôi. Nhưng nếu tôi xuất hiện và diễn theo kịch bản, tôi sẽ bị đuổi đi, làm sao có thể ở lại bảo vệ Trình Tâm đây? Đây đúng là một tình thế tiến thoái lưỡng nan. Đi cũng không được, mà không đi cũng không xong. Đang lúc tôi rối bời không biết phải làm sao, hệ thống lại lên tiếng, giọng đầy tự tin. Tôi có cách rồi, ký chủ. Nó dùng cái đầu chó nhỏ cọ cọ vào đầu gối tôi một cách lấy lòng, đôi mắt to tròn long lanh chớp chớp. Tôi vừa xin cấp trên rồi, tôi có thể cung cấp cho cô khả năng dịch dung tạm thời thành một người giúp việc trung niên. Như vậy, cô có thể trà trộn thành công vào trong biệt thự làm người hầu, vừa có thể âm thầm giúp đỡ Tiểu Tâm, vừa không khiến Kiều Gia Gia nghi ngờ. Đồng thời, chúng ta có thể tạo ra một phân thân của cô gọi là Trình Tư Nghiên số 2 đi. Phân thân này sẽ thay cô diễn tròn vai nữ phụ độc ác theo đúng cốt truyện. Như vậy, người bị đuổi đi sẽ là phân thân, còn cô vẫn an toàn ở lại. Thế nào? Tôi có thông minh không? Kế hoạch này nghe qua có vẻ hoàn hảo, nhưng tôi nhíu mày, có chút không đành lòng hỏi lại. Khoan đã, nhận được nhiều lợi ích cùng lúc như vậy, không lẽ cậu lại phải đánh đổi thêm 10 năm làm chó nữa đấy chứ? Hệ thống vội vàng xua chân trước. Không có, lần này có người khác thay tôi chịu. Nhưng nó chợt nhận ra mình lỡ lời, vội vàng cười hề hề chữa lại. Ách, ý tôi là một người bạn tốt của tôi tình nguyện giúp đỡ, thay tôi nhận chút hình phạt nhỏ thôi, không có việc gì đâu. Tôi càng thêm nghi ngờ, cậu mà cũng có bạn tốt sao? Từ trước đến giờ tôi cứ nghĩ nó là hệ thống đơn độc cơ mà. Hệ thống chậc một tiếng, có vẻ chột dạ, nó quay đầu đi chỗ khác, nhắm mắt lại giả vờ ngủ say. Đêm đó, tôi ôm hệ thống tìm một khách sạn bình dân gần đó cho phép mang theo thú cưng để nghỉ ngơi. Trong lòng vẫn không nguôi thắc mắc, tôi lại đem chủ đề lúc nãy ra hỏi hệ thống lần nữa. Này hệ thống, người bạn kia của cậu bị trừng phạt có nghiêm trọng lắm không? Hệ thống đang nằm dài trên tấm thảm trải sàn, mơ màng đáp lại. Không sao đâu, cấp trên chỉ biến hắn thành một con mèo thôi mà. Biến thành mèo? Tôi lại hỏi tiếp. Vậy khi nào thì cậu ấy rảnh? Tôi muốn gặp mặt để cảm ơn người ta một tiếng. Như lời này vừa nói ra, hệ thống liền lập tức im bặt, giả vờ ngủ say, thậm chí còn phát ra tiếng ngáy khò khò. Tôi biết nó có lẽ có điều khó nói, hoặc không muốn tôi biết thêm, nên cũng không ép hỏi nữa. Tắm rửa sạch sẽ xong, tôi tắt đèn, cố gắng chìm vào giấc ngủ để chuẩn bị cho kế hoạch ngày mai. 3 ngày sau, mọi việc diễn ra đúng như kế hoạch của hệ thống. Tôi đã thành công vượt qua vòng phỏng vấn, có lẽ cũng nhờ hệ thống can thiệp, trà trộn vào biệt thự nhà họ Quý với thân phận một người giúp việc trung niên tên Lý. Cùng lúc đó, phân thân của tôi, Trình Tư Nghiên số 2, cũng đã được Quý Thanh Diễn tìm thấy và mang về biệt thự, thuận lợi bắt đầu diễn theo kịch bản của một nữ phụ độc ác. Đầu tiên, cô ta vênh váo diễu võ dương oai, ném đôi giày hàng hiệu yêu thích của Kiều Gia Gia xuống hồ cá coi trong vườn.
Tiếp theo, cô ta lại chỉ tay 5 ngón, ra lệnh cho những người hầu khác vứt hết đồ đạc cá nhân của Kiều Gia Gia trong phòng khách đi như vứt rác. Có lẽ vì Kiều Gia Gia với tư cách tác giả, biết trước được diễn biến tiếp theo là Quý Thanh Diễn sắp trở về và anh hùng cứu mỹ nhân, nên cô ta không hề phản kháng lại những hành động quá đáng của Trình Tư Nghiên số 2. Cô ta chỉ đứng yên tại chỗ, làm ra vẻ mặt của một đóa bạch liên hoa yếu đuối, nhu nhược, đáng thương, mím chặt môi như thể đang chịu đựng sự ấm ức vô bờ bến. Chậc chậc, nếu không phải tôi đã tận mắt chứng kiến toàn bộ quá trình cô ta lạnh lùng ra tay hại chết Quý lão gia và nghe được những lời lẩm bẩm của cô ta, thì thiếu chút nữa tôi cũng đã tin vào màn kịch hoàn hảo này rồi. Nhưng mà, nói đi cũng phải nói lại, có một điều thật kỳ lạ. Sau cái chết đột ngột của Quý lão gia, Quý Thanh Diễn dường như biến mất hoàn toàn. Anh ta không hề lộ mặt để lo liệu tang sự. Ngay cả bệnh viện gọi điện đến thúc giục mấy lần về việc xử lý hậu sự, cuối cùng vẫn là thư ký riêng của anh ta, Tiểu Lý, đứng ra giải quyết mọi chuyện. Quý Thanh Diễn giống như đã bốc hơi khỏi thế giới này vậy. Kể từ hôm anh ta bắt cóc Trình Tâm mang về đây, rồi vội vàng rời đi đến công ty họp khẩn như lời anh ta nói, đến tận bây giờ vẫn chưa từng thấy bóng dáng đâu. Chuyện này thật không bình thường. Giả bộ đáng thương cho ai xem chứ? Nhìn cái vẻ mặt của cô kìa, ngứa mắt chết đi được. Trình Tư Nghiên số 2 không chút khách khí ngồi phịch xuống ghế sofa đắt tiền giữa phòng khách, giọng điệu đầy mỉa mai, âm dương quái khí châm chọc Kiều Gia Gia. Tôi đang cầm rể lau bàn gần đó, vừa làm việc vừa lén lút xem kịch hay. Mắng hay lắm, mắng mạnh vào, tôi thầm cổ vũ trong lòng. Nhưng đúng lúc này, chuyện khiến tôi lo lắng đề phòng nhất đã xảy ra. Trình Tâm, không biết có phải nghe được tiếng ồn ào hay cảm nhận được khí tức quen thuộc của mẹ mình, dù là phân thân hay không. Con bé cẩn thận mở hé cửa phòng ngủ, thò cái đầu nhỏ xinh ra, tò mò nhìn về phía phòng khách. Bên chân con bé còn có một con mèo nhỏ màu trắng muốt như tuyết, cũng bắt chước vươn dài cổ nhìn ngó ra ngoài. Khi ánh mắt Trình Tâm chạm phải Trình Tư Nghiên số 2 đang ngồi trên sofa, con bé có lẽ đã xác nhận đó chính là mẹ mình. Khuôn mặt nhỏ nhắn của bé rạng rỡ hẳn lên, mừng rỡ chạy ra khỏi phòng, cái miệng nhỏ xinh đã chuẩn bị gọi to 2 tiếng mẹ ơi. Tôi thề, đó là khoảnh khắc mà tốc độ phản ứng của tôi đạt đến đỉnh cao nhất trong đời. Còn nhanh hơn cả lần tôi đuổi theo Quý Thanh Diễn khi anh ta bắt cóc con bé ở trung tâm thương mại. Tôi gần như dùng đến tuyệt kỹ lăng ba vi bộ trong truyền thuyết, lao vọt tới như một cơn gió, dùng chiếc khăn lau bàn vẫn còn cầm trên tay bịt chặt lấy miệng Trình Tâm trước khi con bé kịp phát ra âm thanh nào, rồi nhanh như cắt kéo ngược con bé trở về phòng ngủ, động tác dứt khoát không khác gì bọn buôn người chuyên nghiệp. Trình Tâm lại bị dọa cho sợ hãi một phen, đôi mắt to tròn mở lớn nhìn tôi đầy hoảng hốt. Ngay cả con mèo trắng đi theo sau con bé cũng giật mình, theo bản năng cong lưng lên, xù lông nhìn tôi đầy cảnh giác. Một người một mèo cứ thế chân chối nhìn tôi, một bà dì giúp việc trung niên xa lạ, giống như tôi là quái vật ăn thịt người vậy. Tôi cố gắng điều chỉnh lại hơi thở, dùng gương mặt đã được dịch dung thành một phụ nữ khoảng 40 tuổi và giọng nói khàn khàn không thuộc về mình, cố gắng hết sức để tỏ ra dịu dàng nói với con bé. Tâm Tâm, là mẹ đây mà. Trình Tâm vẫn còn cảnh giác, con bé lùi về phía sau một bước nhỏ, nghi ngờ hỏi lại, làm sao con biết đó là mẹ? Để chứng minh thân phận, tôi không còn cách nào khác, đành phải quyết đoán nói ra những bí mật thầm kín nhất của con bé. Con luôn tin chắc rằng ba con chưa chết, con luôn cảm thấy mẹ nói ba con chết là đang lừa gạt con, đúng không? Nghe đến đây, con mèo trắng vốn đang tỏ vẻ thờ ơ bỗng nhiên mở to mắt, trừng mắt nhìn tôi một cái đầy khó hiểu. Tôi không khỏi có chút chột dạ khi nhắc đến người cha đã chết kia. Trình Tâm bĩu môi, hiển nhiên vẫn còn rất hoài nghi. Con bé này thật khó thuyết phục. Tôi thở dài, bất đắc dĩ nhắm mắt lại, tung ra chiêu cuối cùng. Bên mông phải của con có một nốt ruồi son. Năm con 3 tuổi bị rụng mất cái răng cửa không phải vì ngã, mà là vì con lén nhìn anh trai đẹp hàng xóm tắm rửa, bị kích động nên đập thẳng mặt vào cửa sổ. Năm con 5 tuổi đi nhà tắm công cộng với mẹ, con cứ nhìn chằm chằm vào một chị gái xinh đẹp không chớp mắt, đến nỗi mẹ của người ta phải mắng con là đồ dê sồn nhỏ tuổi. Mẹ ơi! Nghe đến đây, Trình Tâm vội vàng đưa 2 tay lên che mặt lại vì xấu hổ. Cuối cùng thì con bé cũng chịu tin. Bé đáng thương gật gật đầu, giọng nói nghẹn ngào. Mẹ, Tâm Tâm nhớ mẹ lắm, nhưng mà mẹ có thể đừng kể mấy chuyện đó nữa được không? Rồi con bé chỉ tay vào con mèo trắng đang ngồi liếm lông một cách kiêu kỳ bên cạnh. 2 ngày nay con bị bà thím xấu xa kia cấm không cho ra khỏi phòng, cũng không cho ăn cơm đầy đủ. May mà có bạn mèo trắng này lén tha đồ ăn từ bên ngoài vào cứu tế con đấy mẹ ạ. Nếu không thì cục cưng của mẹ có thể đã chết đói rồi. Nghe con gái nói vậy, tôi vô cùng cảm kích nhìn con mèo trắng. Tôi tiến tới, nhẹ nhàng cầm lấy móng vuốt nhỏ xinh của nó, định hôn lên đó một cái để bày tỏ lòng biết ơn. Bạn mèo tốt bụng quá, cảm ơn bạn nhiều nhé, Miu Miu. Bạn đúng là thần tiên cử xuống giúp đỡ mẹ con tôi mà. Con mèo trắng dường như rất hài lòng, nó ngẩng cao chiếc cằm nhỏ nhắn lên. Nhưng rồi tôi lại vô tình liếc thấy. Tôi buột miệng nói thêm một câu. Nhưng mà tôi thấy hình như chuông nhỏ của cậu vẫn còn chưa cắt thì phải. Yên tâm, lát nữa tôi sẽ bỏ tiền túi ra mang cậu đi cắt chuông nhé, để cậu đỡ phải khó chịu. Lời vừa dứt, con mèo trắng đang tỏ vẻ hưởng thụ bỗng chừng mắt nhìn tôi một cái tóe lửa, rồi lập tức xoay người bỏ chạy mất dạng. Ủa, tôi nói gì sai sao?
Đúng lúc tôi còn đang ngơ ngác không hiểu chuyện gì, bụp, một tiếng động vang lên, và rồi toàn bộ đèn đóm trong căn biệt thự đột nhiên vụt tắt. Mọi thứ chìm vào bóng tối dày đặc. Và sau đó, vấn đề lớn nhất bây giờ là tôi cực kỳ sợ bóng tối. Vậy là tập 1 của câu chuyện Yêu Anh Dù Chỉ Là Nữ Phụ xin được tạm dừng tại đây. 5 năm trôi qua, Trình Tư Nghiên đã trở về mang theo cô con gái nhỏ Trình Tâm. Cuộc gặp lại định mệnh với Quý Thanh Diễn lại đầy ngang trái khi anh dường như không nhận ra cô, lại còn lầm tưởng con gái cô chính là cô trùng sinh. Nghiệt ngã hơn, Trình Tâm lại đang rơi vào tay anh, còn Trình Tư Nghiên phải ẩn mình trong bóng tối, chứng kiến sự độc đoán của Quý lão gia và bộ mặt thật của nữ chính Kiều Gia Gia. Liệu rằng Trình Tư Nghiên có thể thành công cứu được con gái mình ra khỏi căn biệt thự đầy nguy hiểm đó? Bí mật thực sự đằng sau thân phận nữ phụ và thế giới tiểu thuyết này là gì? Mối quan hệ giữa cô và Quý Thanh Diễn sẽ đi về đâu khi Kiều Gia Gia đã đường hoàng ở bên cạnh anh? Và liệu anh có thật sự không nhận ra cô, hay còn ẩn tình nào khác? Rất nhiều câu hỏi còn đang bỏ ngỏ phải không ạ? Tất cả những nút thắt đó sẽ dần được hé mở trong tập 2, cũng là tập cuối của câu chuyện, nơi chúng ta sẽ khám phá ra sự thật động trời về Kiều Gia Gia, chứng kiến cuộc đối đầu kịch tính để thay đổi số phận và tìm ra câu trả lời cuối cùng cho tình yêu của Trình Tư Nghiên và Quý Thanh Diễn. Các bạn có dự đoán gì về những diễn biến tiếp theo không? Hãy để lại bình luận bên dưới cho Gina biết với nhé. Đừng quên nhấn like nếu bạn yêu thích tập 1 này, và quan trọng nhất là hãy nhấn đăng ký kênh Gina kể chuyện cũng như bật chuông thông báo để không bỏ lỡ tập 2 sẽ được lên sóng vào ngày mai nha. Còn bây giờ, Gina xin chúc các bạn có một giấc ngủ thật ngon và những giấc mơ đẹp. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.